bé của mẹ có chỗ chơi rồi. Sao mà ở xa đấy thì thôi cho anh xin lỗi hai mẹ con nhé. Trời nắng thì hộ bà gặt nhá. Bye nhá. Nào chạy xuống ba với bác chơi nhá. Chào con nhá. Dễ đứt thế con ạ.
Mẹ ơi, mẹ ngoan thế nhỉ? Bạn bưng. Bé lên đây mẹ chơi đu quay nè bé. Ra đây chơi. Em bé. Mẹ dọn đây đốt nhá. Khô là đốt nhá. Ui. Có chỗ mát để chơi rồi con ạ. Ngoan nhá. Đây ngoan lắm. Đu quay. Đu quay. Em ơi dậy đi con, không sao đâu. Đóng cửa vào, không con trâu vào ăn ngô đấy. Bé ngoan thế nhỉ. Này con này hết muỗi Hiền ạ. Bé Hiền ơi. Dạ, con nha. Đi ra đây. Bé ơi. Bé ngoan thế nhỉ. Dạ. Đây là bé con nè. Ngá đấy. Đây mẹ yêu, mẹ yêu. Đi lên đu quay nhé. Quay. Mẹ lên đu quay nhá. Mát rồi đây này. Mưa cũng chơi được mà nắng cũng chơi được rồi. Em bé của mẹ có chỗ chơi rồi. Đu quay. Giờ này mẹ mình nấu cơm cho đây. Đói lắm rồi. Đói quá. Mẹ ơi, Dạ. có gì ăn không? Có gì ăn rồi, ra vào rồi luộc khoai, đang luộc Đói khoai quá. này. Đấy, giữa đây là luộc ăn. Hai mẹ con kia đâu mẹ? Đi rồi, đi về rồi. Đi về rồi à? Đuổi cho về đi chứ không con ra ngoài kia cả làng cả xóm người ta nói kìa. Về vậy là khỏe rồi. Chứ không con đói lắm rồi mẹ nấu gì cho con ăn với. Luộc khoai thôi, luộc khoai. Luộc khoai á? Luộc khoai ăn khoai. Đói luôn luộc khoai này ăn. Khoai lưng này. Cho xuống rồi. Này là đồ ăn. Đấy, hai mẹ con kia là hôm bữa trước con nói là xong rồi mẹ bảo về luôn rồi à? Để luôn rồi. Nấu ăn rồi bạn, còn đói lắm rồi. Đấy, được rồi. Đừng cho mẹ. Được rồi. Bằng này thôi. Bắt lên. Dạ. Luộc khoai ăn. Đẩy nắp uống nó mới nhanh chín. Vâng, vâng. Cho nó chín mới được ăn. Vâng, còn đói lắm rồi. Luộc một tí là được ăn rồi. Cứ sôi lên. Bếp đã, nó sôi mới được ăn. À để có nó đi rồi. Vâng, con đi cũng được. Bà bây giờ nhà mình có cái gì ăn đâu. Giờ lại thêm hai mẹ con kia nữa. Để con còn ở trong rừng kìa, đi bán hàng có con bán được. Đi đâu họ không đuổi cho. Không có gì ăn đâu. Thế chết đói đi. Con ạ, họ nói gì thì nói thôi. Thông cảm cho nó. Họ nói gì thì nói thôi. Bây giờ thời bây giờ có con là được. Ai nói thế này thế nọ. Cảm. Vâng, nói vậy con cũng biết rồi mẹ. Bây giờ Thì lúc đấy thì con cũng bồng bột, con nghĩ chưa thông.
Thì bây giờ thấy mẹ nói vậy thì hai mẹ con nó đã hoàn cảnh vậy thì thôi mình giúp đỡ cũng được thương mẹ. nó là giờ ở trong giường chả có gì ăn, người chắc là chết đói. Nó Ở trong giường người có gì ăn đâu. Vâng. Cho hai mẹ con kia về ở với ba có được. Chín là chắc chín rồi. Chắc chín rồi mẹ. Còn đói lắm rồi mang về ra ăn. Dạ, ăn được rồi. Được chưa mẹ? Được rồi. Mở ra mở gu ra đổ xuống. Mở cái gu ra đổ xuống. Còn đói lắm mà mẹ, đổ ra hai mẹ con mình ăn này. Mấy ngày cứ lang thang ngoài kia, có thấy người ta nói. Nói trẻ họ nói thì gì mình phải sợ. Con nó ăn gì? Đói lắm thì ăn gì? Đói lắm không? Nhưng người này không được ăn gì. Ăn khoai thôi. Hai mẹ con thì ăn khoai. Đấy thì mẹ cũng Bám nói lắm, vậy rồi, khoai bây giờ thì con nó cô số con đó. không có lỗi lầm của mình rồi. Còn thì chắc hai mẹ con em ấy nữa. Chắc thì cho nó về nhà ở với. Hai mẹ con nó đi ngủ nó đi chơi. Không ai mua cái này à? Về nhà cút không bán đây nữa. Cút. Này về đây, cút đi về đây. Cút luôn. Về làm gì? Khoan người ra khỏi nhà. Ra đi. Làm đi. Ra đi. Ở đây số nè. Số đồ chứa hàng này ra đi. Đi về đi. Đồ chứa hàng. Đấy mẹ nói vậy con cũng hiểu rồi, bây giờ con cũng biết cái sai của mình rồi. Giờ mẹ con mình sắp xếp lên thăm hai mẹ con em nó chơi. Nói lắm rồi. Đấy, nói mang lên cho hai mẹ con nó là mẹ nói. Con đốt kìa. Con nó chơi thì đâu. Đi đi. Đi xem hai mẹ con đấy. Thăm hai mẹ con nó xem ăn chơi như nào. Đấy nhà nó ở đâu hả mẹ? Nhà em nó Trên này. ở trên kia. Vâng, ở trên này đi. Vâng. Tí nữa đến rồi. Vâng. Ở sâu nè. Trong rừng. Đến nhà. Hai mẹ con làm nhà ở xa đi. Con là nhà. Tận trên đồi luôn à? Trên đồi ở cái hũ vậy. Trên hổm cả. Biết được hai mẹ con ăn uống gì chưa kìa? Sắp đến rồi. Vâng. Đấy thôi. Đến nhà rồi. Một lúc nữa. Thích không con? Đưa cái không thích à? Thế mẹ tháo đi nha. Bé ngoan mới đốt cho rồi. Là khách chơi mới đốt cho nào. Mẹ xem về làm gì. Trời tối thế nha. Sắp mưa rồi. Mưa lên sớt rồi. Hai mẹ con có ở nhà không? À, bà đang chơi với con à? Ừ. Ôi, có. Nhà này á? Nhà mà xa thế. Đá thế, toàn là đá là muối đốt cho là con ơi. Nhiều muối lắm, bà ra vào nhà đi. Đây, vào nhà chơi với con. Nhà chơi với con ơi. Đấy hai mẹ con em ở đây à? Vâng. Sao mà ở xa đấy, tận trong rừng già đấy. Nhà hai mẹ con đấy á? Nhá, cảm ơn hai chị ơi mẹ con Ôi, nhá. ở đây không mưa gió cũng không dột à? Không dột đâu anh ạ. Thế nhìn thế thôi mà không dột đâu. Con người ngoan. Bà đây khoai về cho ăn khoai nhá. À, bà lấy quà về cho con á. À đây đi, bà cũng bà cho con này. Nhiều muối lắm. Em ngồi đây. Em ngồi đi. Ui, ăn đi, ui. Đấy. Ngồi ăn đi con. Mẹ, mẹ ngoan. Em cũng ăn Ăn đi, đấy. ăn. Vâng. Đấy khoai của bà chồng ấy. Thế hai mẹ con ăn cùng hai mẹ con ăn. Ừ. Hai mẹ Ăn con đi, này con. ăn rồi. Đây, ăn đi. Đấy. Con ăn đi nhá. Cái này nữa, ăn đi. Hai ngọt thế coi nhà ba chồng à? Vâng.
nhá, có ăn này. Ăn đi, Khoai ăn đi. của bà ngọt quá nhở. Ngon lắm. Ăn đi. Đấy, hôm Ăn nọ cho thì hôm cái nào câu chuyện ngộ anh cũng không tìm hiểu kỹ. Anh ra ngoài kia thì thấy mọi người nói vậy. anh lung bung thì Không sao họ đâu nói anh ạ. thì anh Thấy nói bà thì nói đúng vậy. thì Em cũng quen rồi, không sao đâu. Thấy bà nói vậy giờ anh mới hiểu ra. Thì thôi cho anh xin lỗi hai mẹ con nhé. hai mẹ con hôm nào đi xuống với bà nhá. Hôm nào rảnh cái thứ này xuống với bà với bác chơi nhá. Và hôm nào anh với bác có việc gì ấy thì bảo em đi hộ làm. Vâng. Nhá. Hôm nào trời nắng thì hộ bà gặt nhá. Vậy con ăn đi nhá. Bây giờ hai mẹ con xin phép hai mẹ con. Không sao đâu anh. Nhá. Em Cháu không ngoan nhá. Vâng. Bác về đây. Hai mẹ con bà về nhá. Bà với anh về ạ. Vâng. Con bye bác. Về nhá. Bye bye hai mẹ con nha. Con chào. Con nha. Con chào bà đây anh. Bye bye nhá. Bye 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 bye. nhá. Nào rảnh xuống bà với bác chơi nhá. Hôm nào dậy xuống với bà chơi nhá. Vâng. Đi về nhá. Thôi bác bye bye con nhá. Vâng. Bye nhá. Thôi, con về thôi. Về thôi. Tối rồi. Chào bà nhá. Tối rồi về nhà thôi, bà về nhà Em thôi. đóng cửa cho anh nhé nha. Vâng, em đóng. Bye nha. Bye. Con chào đi. Bye. Bàn phai, bàn phai. Đây với mẹ bàn phai. Thế em ngồi đây á. Chim á. Cọ. À đúng rồi, cây cọ. Thích không? Em có được qua em thích không? Ngồi yên nhá. Đấy. Ôm cổ nào, để đu nào. Ôm nhá. 1, 2, 3. Ủa. Thích không? Đau quá. Cùng chọc cho rồi. Đâu, đây này chồng nó. Con ngồi được một mình không này? Hai mẹ con ở nhà không? Ba em chơi à? Con ở nhà. Em cháu có khỏe không? Khỏe, ba lên chơi ạ. Vâng. Ba lên chơi, đi ba Vâng, nhà bà đi. lên chơi với hai mẹ con cháu nhá. Ba ở nhà đi. Vào nhà với cháu chơi với cháu nhá. Cháu ngoan không? Con khóc không? Em bé ngoan lắm. Con đi hộ bà gặt nhá. Vâng, mai con rảnh đâu, nắng con xuống nhé. Vâng. Nắng xuống con xuống hộ bà Mai gặt. trời nắng thì hộ Mai bà con đi gặt hộ nhá. bà gặt nhá. Mai trời nắng, mai con Vâng. xuống hộ bà gặt, nắng ấy. Trời nắng thì đi xuống hộ bà gặt nhá. Tối ba ăn cơm ở lại, ăn cơm với con. Còn bà không ăn là bà đi à? Bà về nhá. Vâng, con chào bà đi. Bye chào bà này. Bye bye. Bà Bye về chào bà nhá. này. Bà về nhá. Mai con xuống hộ. Mai con xuống hộ bà nhá. Bà gặt nhá. Bye bye Đây con đâu? nhá. Bà về nhá. Bye bye rồi. Bye bà. Trời giỏi thế, ngoan thế. Bye, bà về nhá. Bà ơi! Nắng này đi gặt đi bà ơi. Đi gặt đâu? Nắng này khô mới lúa khô rồi. Con đi hộ bà gặt nhá. Bà ngoan lắm này. Nó một đồng ruộng dân. Trời nắng lắm rồi, nghỉ thôi. Không có nghỉ thôi. Ruộng tốt quá con ạ. Đến rồi. Đấy á, 1, 2 cái này á. Không thấy nó thôi. Con hộ bà gặp nhá. Làm thế nhỉ. Con thì hại mình lắm rồi đi quay cái này chỉ quay cho việc cái này. Thấy nắng không? Đấy một nữa. Đấy một nữa.
đâu cũng muốn mà cũng đâu mày che thằng ăn nó Này có ngày nắng này. Nắng nay là được khô rồi bà này. Bé ngoan lắm. Con cho mày làm luôn nhé. Rồi mắt. Mắt. Con đi ngủ. Để con đứng mẹ này. Ngã là ơi chỗ nào là thì phải cái nó khó gì đó. Ở đây kia trong em nè mẹ. con này không Này khỏi nha sao nó lắm nữa còn vùng miếng lá đó. Mình Đi về nhé. Bé ngoan. quái này Đây xong rồi, bà xong rồi, hết ruộng rồi nhá. Bé ngoan nào. Nắm rồi. Con quả thế hồ bà. Bà gặp gì ha? Có cửa Rồi, hết rồi. Em đằng sau lưng có nắng không? Mệt được rồi đi về. Đây xong rồi, về thôi nhỉ. Về thôi, xong rồi nắng lắm à. Em về thôi. Xong rồi đi về thôi. Nắng quá, hồ bà hay là vỗ. Em bé ăn nữa không? Nhiều ai quá. Mang bội thu. Cần không? Đi lại rồi. Chắc đủ gánh rồi bà ơi. Có gánh nội không? Xem nào. thế nặng quá là lấy sàn ra một tí. Được 2 lượt thôi. Dây này hơi ngắn bà. Của bà tiếp sắp lên chưa? Alo, em nuôi con cái ồ. Nuôi để nát hơn. Nặng phết bà. Đâu sắp lò rồi bà ơi. Nhiều có. Qua đi quá. Đám sâu này. Ghê quá. Em ơi, mình cho nói tao. Mệt chắc.
bé không mà treo nhé. Nhiều muối ghê. Bà phải uống nước đi. Nắng lắm rồi. Gặp cái bị ô tô thế này nắng rồi. Mẹ ơi, nhìn nước mẹ con. Được rồi. Con nhìn nước đây nhá. Mẹ đi cánh nữa một hai chén nó xong rồi. Ngoan nha. Bón này tên tao học về chắc đi đời. Ăn con mì Còn miếng nhám lắm đi chọc cái ăn thì thật khó. can về đấy can đấy nhanh thôi. Em ăn no đi nhé. Cái loa này bây giờ hát được không? Đấy. Mà bố là đòi hỏi. Mà bố là đòi hỏi. Em ơi về đây, mẹ yêu nè. Về đây. Anh Dâm. Con mệt không? Trên mệt không? Ô tô đâu? Ô tô đâu? Cái khăn một quán này. Cái gì đấy? Bùn. Bà bác. Học về hẻm một quán. Đấy, bụi vào mắt về mẹ xem nào. Ôi, về mẹ xem nào con. Ôi, về mẹ đâu. Kéo sang bên này. Bé xuống bà bây giờ Rồi đến nhà còn mệt lắm bà hả là hôm nay chơi dọa cho một phát thôi. Bà xin miếng à? Mệt lắm à con. Cắt chia bao. Chia không? Cho bà một miếng ạ. Cho à? Mà bà không ăn đâu, con ăn đi. Bà không ăn đâu. Đây tô này. Chưa đã. Không biết nữa em rồi. Đây.
dứa mà cóกินข้าวได้2นี่คือเอาบ้านลง Khóc cái này. đây là hát cực kỳ Đánh mẹ nha. Như này kệ nó rồi bạn. Anh bán đâu á bạn? ô bà chế lên vai rồi đây Áo báo ba lon đấy. Có để đây hả? Đưa lên bát tiếp thôi, có này. Hóa ra thì bỏ mấy cái cắt ở đây. năm nay bà có được một ít Mà là vừa rũa nhỉ. Chắc hạt lắm bà. Được mùa. Được rồi. Tối hai mẹ con về đây. ăn cơm ở đây với bà Về luôn đi bà. Trời tối ở rồi. đây ăn cơm với bà Thôi con ngủ ở đó. Con lấy đồ con về luôn đi. thế thì chờ bà một lúc nhá bà cho cháu bí và gạo đi nấu ăn nhá, nấu cho con ăn nhá. Này rồi Vâng, dầu con cho cảm bí ơn rồi ngô về nấu cho con ăn nhá. Vâng con sẽ ăn bà. Thế con về đây. Bye bà. Ừ. Bye. Bye. Bye, chào con nhá. Hai mẹ con đi cẩn thận nhá. Vâng, con chào bà nhé. Chúc con cẩn thận nhá. Con ngồi ngoan nhé. Mẹ giặt quần áo qua đi hộ bà về bẩn lắm. Bé ơi ngoan nhá. Đâu vậy ít thế nhỉ? Con lịch để mẹ lấy nước giặt quần áo cho em nhé. Con uống đi. Để mẹ giặt con. Bỏ tay ra nào. Mẹ. Con lấy giấy cho mẹ con. Nhiều muối thế nhỉ? À. Đó, mẹ rách hết rồi. Nát tan.
Sáng đi lao động. Dặm lắm con ạ. Qua mẹ đi nghịch dặm lắm. Nghịch đi hộ bà gặp dặm lắm. Con lại nhà đi. Mẹ phơi quần áo. Mua vào trong đi. Mẹ phơi quần áo. Bé. Em bé ngoan nào. Phơi á, em lấy chăn ra phơi á. Mẹ phơi áo hết rồi em ạ. Muối đốt cho khác được. Đây mẹ phơi nhé. Phơi lên nhé. Phơi rồi, phơi tạm rồi đấy. Đi vào nhà. Bé, bếp, ngon lên. Bé, cháy này. Đấy mẹ nấu cơm này. Tí mẹ nướng ngô cho em nhá. Bà cho ngô nữa đấy. Đi mẹ lấy rau cho con. Nấu bát canh nhá. Này để mai ăn. Bí. Bí đúng rồi. Bí đi. Đi với mẹ đi nấu canh ăn. Canh. Canh bí. Canh. Ngon, nước vậy ít thế lúc nào mới đủ. Nước đang ít. Cho mẹ nấu cơm. Con à. Thấy chưa? Để mẹ nấu cơm cho ăn. Bão quá. Đừng đổ, đừng đổ, đừng đổ. Đổ hết rau đi bây giờ. Con rửa rau cho mẹ nhá. Mẹ nấu cơm. Em ơi, nó rửa rau hộ mẹ. Khói quá. Cho mẹ mượn. Rửa. Đây. Đâu? Em nghỉ á? Em nghỉ á? Mẹ nấu con ăn nhá. Bí. Con nói nào? Bí. Bé ơi. Đi vào nấu. Mày nướng đó. Đi bỏng đấy. Nướng ngô nhé. Cái gì con? Nấu canh cơm. Nướng ngô nhé. Ui, cháy mất rồi. Ui, cháy mất rồi. Đây, chỗ này chưa cháy. Chắc mẹ gần quá con ạ. Đây, đây, mẹ lấy ngô cho. Chưa. À thôi á.
ngon. Hơi cháy. À, ngon nhỉ. Ngon. Mẹ nấu canh ăn nhé. Ngon. Mẹ cho em miếng đó. Em cầm. Nhét răng á. Ăn con. Ăn. Ăn. Ngon á. À, gật gật. Tay. Bé ơi, vào nhà đi bé ơi. Bé. Đi. Đi. Đâu. Đi. Đây mẹ lấy ra nguội cho con ăn nhá. Ui, ngã con. Đây để mẹ lấy canh cho con. Rồi, để đây tí rửa nhá. Đi ăn cơm. Con ra đây, con tí. Quạt, để quạt con. Nóng. Ai đấy con? Các anh đánh cá. Mẹ lấy cơm. Wow, thơm quá. Mẹ xới cơm cho em nhá. Cơm. Rồi. Đi vào đây ăn cơm. Đi, cơm. Em đây về ăn cơm. Ăn cơm. Đây, bí. Bí đây, mẹ gắp ra cho nguội nhá. Đây, bát con đây. Anh muốn thêm ăn á. Đấy. Của bà chân trâu cho nhá. Bà, đúng rồi. Trâu. Rồi rồi. Chưa đó, nóng. Đấy, ăn đi. Mẹ anh ăn nhá. Trái trái giống mẹ. Mẹ để bí ra con, ngồi ăn nhé. Chút nhé, để mẹ quạt đâu, mát. Bé giỏi quá. Nóng không? Ăn đi con. Nóng á. Cẩn thận. Đung đưa thích á. Ngon nhỉ. Cay cay không? Mẹ. À đây canh. Ngon. Ngon không? Gật đầu này. À ngon. Đây, miếng đó. Dạ. Con canh á. Con ăn cơm đi Thiện thì cái gì con? Con ấy. Đi. Mẹ đi rửa bát. Con ở đây nhé. Ô mẹ quên. Bí. Để mẹ hứng nước à? Không uống nước này. Ô một đôi đũa nó đâu rồi?
Máy bay đi rồi. Bay. Đưa cho mẹ đi về. Đưa đây cho mẹ. Đưa cho mẹ rửa xong về. Hảo con trai. Cái gì đây? Cái gì? Đây con chơi, ngồi đứng chơi đây. Em vào nhà đi. Mát thế nhỉ? Con ăn gì nặng thế?